Trong video này, tôi sẽ hướng dẫn bạn sử dụng tính năng đồng bộ thao tác profile. Bắt đầu nhé! Trước hết ta chọn số lượng profile cần đồng bộ thao tác một lúc. Ở đây người dùng có 3 lựa chọn, một là để tự động, hai là lựa chọn kích thước profile, ba là chọn sắp xếp thủ công. Người dùng có thể chọn tỷ lệ scale cửa sổ phụ, nhập thêm URL khởi động hoặc cài thêm extension theo chế độ load unpack để các profile khi đồng bộ sẽ mở sẵn URL và cài extension. Đặc biệt là tính năng xem trước vị trí có thể giúp bạn hình dung các profile sẽ như thế nào khi mở lên. Sau đó có thể bấm bắt đầu. Trong quá trình đồng bộ ta có thể tạm dừng lại để thao tác riêng cho từng profile và tiếp tục đồng bộ lại. Nếu thấy video hữu ích, hãy like và subscribe kênh này nhé!